Nó có thể sử dụng là nhiều bộ điều khiển. Mỗi một bộ này nó sẽ điều khiển cho một cấp. Và nó cũng có thể sử dụng một bộ điều khiển cho nhiều cấp. Vì bây giờ nó có những cái bộ điều khiển nó tích hợp 3-4 cái cổng ra chẳng hạn. Xin chào tất cả mọi người nhá. Thì một trong những cái hệ thống kỹ thuật trong các cái tòa nhà, một trong những cái thành phần rất quan trọng đó chính là các cái bình đun nước nóng, hay nó còn gọi là bình gia nhiệt. Đó, thì đây là một cái bình gia nhiệt thì kiểu nó cũng phổ biến. Thì thường ấy, cái bình gia nhiệt thì như các bạn biết là nó sẽ thường là phân ra làm khoảng 3 cấp tốc độ, 3 cái cấp mà gia nhiệt. Có nghĩa là mỗi một cái cụm này nó có thể là gồm có 3 cái thanh đốt chẳng hạn. Thì để nó điều khiển cho các cái thời điểm của phụ tải khác nhau. Ví dụ như bạn dùng nhiều nước thì nó sẽ đun nhiều, và dùng ít nước thì nó sẽ là đun ít. Đó, thì cái cơ chế hoạt động của cái bình gia nhiệt đó chính là nó đưa nước vào và nó dùng cái thanh đốt này đốt, nó đun thì giống như là cái ấm nước bình siêu tốc của chúng ta thôi. Tuy nhiên thì công suất nó lớn hơn để mà phục vụ cho các cái phụ tải lớn hơn. Đó, thì để mà khống chế cái nhiệt độ cũng như là sử dụng cái nhiệt độ để mà đóng cắt các cái thanh nhiệt này, thì thường là nó sử dụng các cái con cảm biến ở đầu vào, nước vào. Đấy, và đầu nước ra ở trên kia. Thì nó sử dụng hai cái con cảm biến này để nó đo cái nhiệt độ đầu vào và đầu ra của cái nước, để nó sử dụng cái bộ điều khiển để nó đưa ra cái tín hiệu điều khiển cũng như là đóng cho các cái điện trở. Đấy, thế thì nó có một cái trường hợp xảy ra, đó chính là ví dụ như là nó bị dính một cái tiếp điểm converter mà cái con cái con điện trở này nó không ngắt được chẳng hạn. Tức là nhiệt độ đun tăng cao, nhưng mà thực tế thì nó lại vẫn dính cái con điện trở này vào. Tức là cái con điện trở nó vẫn đun. Và nó đun như vậy thì cái bình này liệu nó có nổ tung không? Thì thưa các bạn là không. Bởi vì cái cơ chế bảo vệ của nó thì thường ở các cái bình gia nhiệt như thế này thì nó sẽ có cái con bảo vệ riêng. Tức là ngoài nó cắt bằng các cái tín hiệu nhiệt độ đo về như thế này, đấy, thì nó còn có các cái bộ bảo vệ nhiệt độ. Đấy. Thì khi mà cái nhiệt độ nó tăng cao quá, hoặc là nó không có nước lưu thông qua cái bình chẳng hạn, cái nước nó không lưu thông thì nó sẽ tăng lên rất là cao. Thì nó sẽ sử dụng các cái con như kiểu là cái con mà Technic ấy, nó giống Technic, nhưng mà ở đây là nó bằng nhiệt độ, nó có thể điều chỉnh được. Thì khi nó chỉnh như vậy, cái điện nhiệt độ mà nó vượt ngưỡng, tức là nó cao quá, thì nó sẽ ngắt cái tiếp điểm này ra. Và ngay lập tức thì cái bộ điều khiển ở trên các cái tủ như thế này nó sẽ ngắt toàn bộ các cái điện trở. Tức là ngắt toàn bộ cái nguồn điều khiển để mà ngắt, giống như kiểu cái trạng thái khẩn cấp ấy. Tức là tất cả các con cảm biến lỗi chẳng hạn, cảm biến đo nhiệt độ sai bị sai, thì nó sẽ làm cho cái con nó nóng lên và nó tác động lên các cái bộ điều khiển như thế này. Thì để nó ngắt toàn bộ cái phần điều khiển đi, giúp cho bảo vệ được cái quá trình đun nó không bị quá nhiệt, quá lớn. Đó. Thì một cái bình gia nhiệt thì nó cũng đơn giản như vậy thôi. Nhưng mà phần điều khiển này thì nó có thể sử dụng là nhiều bộ điều khiển. Mỗi một bộ này nó sẽ điều khiển cho một cấp. Và nó cũng có thể sử dụng một bộ điều khiển cho nhiều cấp. Vì bây giờ nó có những cái bộ điều khiển nó tích hợp 3-4 cái cổng ra chẳng hạn. Ví dụ như là 4 cái cổng ra thì nó tương đương với cả 4 cấp. Thì mỗi một cụm đấy nó tương đương với một cái tín hiệu xuất ra của một bộ điều khiển. Đấy, tuy nhiên những cái bộ này thì nó lại có một tín hiệu thôi. Tức là nó sử dụng có một cái tín hiệu ra, cho nên là nó phải sử dụng đến tận
4 cái bộ điều khiển. Thì cái này là cái đầu vào này, để khi nước vào mà quá nhiệt, tức là quá cao ấy, thì nó cũng ngắt. Và nước ra này thì từng bộ này nó điều khiển một cụm điện trở. Thì khi con này đủ nhiệt thì nó ngắt, khi con này đủ nhiệt thì nó ngắt, khi con này đủ nhiệt thì nó ngắt. Đó. Thì cái trạng thái mà xuất ra của tín hiệu nó tùy vào cái tải sử dụng của từng tòa nhà và từng cái khu vực sử dụng. Đó. Thì thường mùa đông thì người ta cũng hay sử dụng các cái bình đun như này cho cái hệ thống nước nóng của những cái tòa nhà lớn, tức là cái vòi rửa đấy. Thì các cái tòa nhà lớn hay là bể bơi hay là các cái hệ thống sưởi ấm trong mùa đông, trong điều hòa thì cũng có thể sử dụng các cái loại này. Nhưng mà sử dụng trong điều hòa thì nó ít hơn, nhưng chủ yếu là đun nước nóng cho các cái hệ thống tòa nhà như là vòi rửa tay rồi sen tắm rồi các thứ đấy. Và các cái bể bơi 4 mùa thì cũng sử dụng các cơ chế đun. Nhưng bể bơi thì người ta cũng hay sử dụng bằng hệ thống đun ga hơn, bởi vì cái hệ thống đun ga thì nó tức là nó an toàn hơn đối với cả những cái người ở dưới hồ. Vì cái này thì nó có thể là dẫn đến là rò rỉ điện thì nó nguy hiểm hơn. Thì người ta hay sử dụng cái công nghệ là đun bằng ga, thì nó có vẻ an toàn hơn một chút so với cả cái bình đun điện như này. Đấy thì như con bình này, nó là con mà chạy 3 pha. Thực ra thì điện trở đốt thì nó 1 pha, nhưng mà nó sử dụng 3 pha. Đấy, thì mỗi một pha thì nó sẽ đấu với cả một cụm điện trở. Đó, thì tổng cái công suất của một điện trở nó là 48 kW. Đấy, thì ở đây có 3 bộ thì nó là 3 cấp. Đó, cũng là tương đối là lớn các bạn nhé. Đó, thì cái này nó cũng hơi cũ rồi. Đó, thì cái bộ này nó là từ năm 2006 như của Martech. Đó, đây review các bạn về một cái hệ thống đun nước nóng nó như vậy. Đấy, các bạn có thể xem. Thì đây chính là cái con đo mà con bảo vệ quá nhiệt. Nó gọi là bảo vệ quá nhiệt thì nó ngắt. Đấy, con này là sensor đầu ra đây. Con này đầu vào các bạn ạ. Dưới là đầu vào. Đấy, còn trên là đầu ra. Đấy, người ta cũng hay làm như vậy. Thì con này nó giống như là cái con điện trở nhiệt thôi. Nó là điện trở biến đổi bởi nhiệt độ. Khi nhiệt độ tăng thì điện trở giảm. Đấy, thường là như thế. Thì nó sẽ báo về con kia nó sẽ đo được cái điện trở, là giá trị điện trở. Thì nó sẽ tính được cái nhiệt độ tương ứng của cái bình này. Đây 3 cấp các bạn nhé. Đây. Đó, thì với các cái hệ thống đun, bình đun thì nó cũng tương đối là đơn giản. Đấy, cảm ơn các bạn đã theo dõi video.